Our R&D Director, Mr. Chu Bun-sui. Tại sao sản phẩm này có mặt ở CNI? Đó là một câu chuyện. Năm 2004, sản phẩm này được phát hiện và phát minh ra bởi một trong những ngài giám đốc của CNI, Mr. Chu. At that point of time, the health challenge in Malaysia and many other countries are related to chemical use in our food. Và trong cái khoảng thời gian đó thì ở Malaysia đối mặt với một tình trạng bệnh tật đến từ những cái hóa học trong thức ăn. Every day we have been exposing ourselves to more than 2,000 different types of chemicals and toxic without our realization. Theo nghiên cứu nói rằng mỗi ngày cơ thể mình hấp thụ đến 2.000 chất độc khác nhau mà chúng ta không thể biết. In Malaysia, we produce rice. I think in Vietnam you produce rice as well. So in Malaysia, the chemical used in producing rice that approved by the government is about 500 times. Ở Malaysia họ cũng trồng lúa, cũng giống như mình cũng trồng lúa, nhưng mà cái hóa học mà dùng cho nông trại trồng trọt lúa thì chỉ có 500 loại hóa học được chứng nhận từ nhà nước mà thôi. So meat is also injected with growth hormones and also antibiotics. Và thật ra đối với thức ăn gia súc thì cũng bị chích những cái loại như là hormone tăng trưởng và những cái loại chống khuẩn giống như là kháng sinh á. So traditionally, naturally, paddy can be grown only once a year. Okay, but now with fertilizer use, paddy can be grown twice a year in Malaysia. Okay, and at one time in Malaysia, we have tried to grow paddy 3 times a year, but then we found out the quality is not as good, so they turned back 2 times a year. Yet this is something, alright, against the law of nature. Theo bình thường trước đây thì thuốc diệt sâu bọ, thuốc diệt cỏ thì được dùng 1 lần trong 1 năm, sau đó là tăng lên 2 lần trong 1 năm, sau đó do nhu cầu tăng lên 3 lần, nhưng mà sau đó lại chuyển ngược về 2 vì nó đi ngược với quy luật tự nhiên, diệt côn trùng, diệt cỏ. The nutrient, okay, in food is built when you grow the plant slowly. For instance, the paddy. You let it grow slowly when it exposed to sunlight, so it has sufficient time to absorb nutrients from the soil. But now that when we grow paddy 2 times a year, what does it mean? We are fast tracking the paddy growth. Therefore, okay, if we do a nutrient profile analysis, the rice is less nutrition compared to the organic rice. Thực tế như thế này, một cái cây mà nó lớn lên thì nó cần phải hấp thụ chất dinh dưỡng từ ánh nắng mặt trời, từ sỏi, từ nước trong vòng 1 năm thì nó mới đủ cái chất dinh dưỡng, nhưng mà do nhu cầu bây giờ thì lại 2 lần 1 năm thì cái cây nó giống như là nó bị ép cho lớn lại, cho nên nó sẽ không có đủ chất dinh dưỡng cần thiết. Today, the apple that we eat, okay, is plucked much earlier before it is ripened. Alright, it's plucked earlier, probably from New Zealand. Then keep in the container, put on the ship, slowly come to Vietnam after a couple of weeks or months. Okay, so because of that long process, the nutrient in the apple is decreasing. Lấy một ví dụ, khi mà chúng ta ăn cái loại táo New Zealand á, thì thứ nhất cái táo New Zealand nó phải được hái sớm hơn trước khi nó chín. Sau khi là hái rồi bỏ trong thùng, sau đó là chuyển lên tàu đi đến Việt Nam rồi mất vài tuần rồi thì cái hàm lượng dinh dưỡng trong cái táo đó nó sẽ bị giảm đi. Okay, based on USDA, USDA is a body, is an institution in US that research on agricultural plants. Yeah. So based on USDA, right, a medium size of apple nowadays contains only about 5 milligrams of vitamin C. But 30 years back, okay, 30 years back, a medium size of apple, the same size, contains 25 milligrams of vitamin C.
So what does it mean? That means our nutrient values has discount 80%, only 20% left. The food that we eat nowadays. Theo cái sự nghiên cứu của Viện Nghiên cứu về Lương thực và Nông nghiệp Hoa Kỳ thì một quả táo hiện nay hàm chứa chỉ có 5 gam vitamin C so với trước đây miligam vitamin C so với trước đây là 25 gam vitamin C. Cho nên là thực tế bây giờ cái hàm lượng dinh dưỡng như vậy thì nó chỉ còn có 20% so với trước đây, còn mất đến 80%. Okay, so not just less nutrition, but foods are now added with so many FOC items to you, the free chemicals. Không những đối với trái cây mà thực phẩm bây giờ cũng đã được thêm vào rất là nhiều hóa chất. So how many of you here has ran a chicken naturally before? Có ai ở đây hồi xưa ở quê mình, ở nhà mình mà mình nuôi gà để nó lớn tự nhiên không? Okay, so a chick to grow to become a big one, alright? How long would it take? About 4 or 5 months. 4 or 5 months, Yeah. right? So I still remember many years back when I visited Cambodia. That was my very first time eating an original chicken, because the chicken is so bony, a lot of bones, only a little bit of meat. Alright, that is the natural or original chicken. Anh ấy nhớ kinh nghiệm cách đây lần đầu tiên đến Campuchia thì được ăn một con gà gà được nuôi tự nhiên á, thì anh ấy rất là ngạc nhiên tại sao gà là nhiều xương quá. But today the chicken we eat a lot of meat, right? So what has happened? Because the chicken is injected with growth hormones. So from a small chick to become a big one, it takes only about 3 weeks. Cho nên chuyện gì xảy ra với con gà vậy? Tại vì con gà được tiêm hormone tăng trưởng, cho nên là gà bây giờ rất là nhiều thịt. Cho nên là nếu mà bình thường á mà mình nuôi gà thì cần đến 4 tháng, bây giờ chỉ cần có 1 tháng thôi, gần 1 tháng thôi gà đã trưởng thành rồi. Okay. So among the example, if you still remember, there was one time in China, alright, the issue of adding what we call they add a kind of chemicals that is similar to urine, human urine, into the milk. That's why a lot of China people, they actually go out to buy all the milk powder for their baby. The urine in the milk powder. Yeah. Có một cách đây không lâu có một scandal xảy ra ở Trung Quốc, đó là người ta phát hiện ra một loại chất hóa học có cái thành phần tương tự là như là nước tiểu và lại tìm thấy trong bột sữa của trẻ em. In Malaysia, we import a lot of Taiwan food, okay? And Taiwan is very famous with a kind of flour, alright? The texture is very elastic, okay? They make it into yam ball, potato ball. I'm not sure whether Vietnam has this kind of things. Vegetarian food and also yam ball, potato ball, and things like that. Added with those special powder. And that powder is also added with chemical so that it gives you the toyang texture, okay? Elastic texture. And lately, that chemical is found to be damaging to kidney, especially children. Ở Malaysia họ nhập rất là nhiều các loại bột làm dai trong thức ăn, ví dụ như là những bỏ trong cái khoai tây để mà hoặc là bỏ trong khoai lang ngọt hoặc khoai tây cho nó mềm cho nó dai. Thì cái dạng bột đó được tìm thấy có một cái vấn đề đó là nó sẽ gây sỏi thận. And in Taiwan, they collect the dirty oils from the drain, okay, reprocessed to become cooking oil. Và một cái scandal nữa chắc ở đây mình cũng biết, đó là ở Đài Loan họ lấy dầu bẩn và họ chế biến ngược lại thành dầu ăn.
There are just so many cases, so many examples, and if you want to go through all, it can take us a couple of days to talk about food safety issue. Đó, có quá nhiều trường hợp, quá nhiều vấn đề và quá nhiều sự đăng đa. Nếu mà mình nói mấy ngày cũng không hết vấn đề về an toàn thực phẩm bây giờ. So when we eat food with a lot of chemicals, the organ that first have contact is your gastrointestinal tract. Khi mà mình ăn thực phẩm như vậy thì cái cơ quan bị tấn công đầu tiên đó là cái cơ quan tiêu hóa. So if you first cause your gastrointestinal tract to have problems like constipation, irritable bowel syndrome, diarrhea, so these are initial stage. But later, it will give you a bigger problems. When chemicals are too much in your gastrointestinal tract, it will produce a lot of cancer-causing substances. Thật ra cái dấu hiệu đầu tiên có thể là mình sẽ bị rối loạn tiêu hóa, mình sẽ bị táo bón hoặc là bị tiêu chảy, nhưng đó là chỉ là những cái tín hiệu ban đầu thôi, đó là cái chuyện mà giai đoạn đầu thôi. Nhưng mà sau này khi mà chất độc tồn tại quá nhiều trong ruột của mình như vậy, nó sẽ là nguy cơ tiềm tàng gây nên ung thư. So organic vegetable powder is invented to give your body a chemical rest. So this is 100% pure and organic ingredients made of more than 100 types of fruits, vegetables. Và cái sản phẩm bột rau này giúp cho cái vấn đề tiêu hóa của mình và hoàn toàn không có chứa chất hóa học. So when you take organic vegetable powders, okay, it cleanses your colon, okay, detox. Điều đầu tiên khi mình dùng sản phẩm này đó là nó sẽ thanh lọc hệ đường ruột của mình. Okay, and it is also made of a lot of seed fiber that makes our product different from many fibers product in the market. Và điều tuyệt vời đó là sản phẩm này chứa cái loại xơ đặc biệt, đó là chất xơ từ hạt mà không tìm thấy được trong bất kỳ sản phẩm nào khác trên thị trường. Why do we use so many different types of ingredients? Because, alright, the formulator for this product would like to create a balanced ratio of soluble fiber and insoluble fiber. Tại sao mình sử dụng rất là nhiều loại xơ như vậy? Vì mình muốn trong sản phẩm này có cả chất xơ hòa tan và không hòa tan. Alright, so the insoluble fiber, as the name indicated, it cannot be broken down, digested by human body. Thực tế là chất xơ không hòa tan là không thể nào mà được tiêu hóa và hòa tan bởi cái cơ thể bình thường con người. So eventually, okay, the fiber that cannot be digested will form the bulk to push out the dirty things in your gastrointestinal tract. Vì nó không hòa tan được cho nên nó sẽ hình thành trong cơ thể một cái khối chất thải và nó thải ra khỏi cơ thể của mình. You just imagine a scoring pad. Do you know scoring pad, the green color one? The scoring pad that we use to wash pot. Oh, with the detergent. Yes, with the like detergent. the foam. That one will have a foam. It's not the sponge, the green color one. It's not much, but used to cleanse it very Hard one. hard one. Yes. So the insoluble fiber is like that one. Mình tưởng tượng mình nói là chất xơ không hòa tan, cái hình dạng nó giống như cái miếng mà trà nồi nhà mình vậy đó, màu xanh xanh, cái miếng dùi màu xanh. Why do we need that? Because our gastrointestinal tract is not smooth. Alright? For those who know the science behind it, our gastrointestinal tract is having a lot of virus. Okay? Virus. I can't think of other words. Okay. Thực ra tại sao mình cần? Tại vì mình tưởng tượng cái chất xơ hòa tan nó là một khối như vậy, nhưng mà trong cơ thể mình nó có rất là nhiều chất thải mà li ti và khắp nơi đó. So even if you go toilet every day, sometimes there may be some dirty things stuck in the middle. So you need the scoring pad. You need the insoluble fiber to push it up, cleanse it. Nói một cách nôm na như thế này, chất thải ở trong đường ruột mình nó có thể dính ở thành ruột và dính ở lưng lửng ở giữa đâu đó, cho nên là mình cần cái chất xơ không hòa tan, nó giống như một cái miếng trà nồi đó, nó là một khối như này, nó
đi ngang và nó hút hết tất cả những cái li ti, những cái bẩn mà bám lên ruột. On the other hand, we have an equal ratio of soluble fiber. And soluble fiber is like a sponge, okay? It absorbs water, it absorbs detergent. Mặt khác mình cũng có một cái hàm lượng cân bằng của chất xơ hòa tan. Thì chất xơ hòa tan nó hoạt động nó giống như là cái miếng tạo bọt vậy đó, nó sẽ hút hết nước và hút hết những cái chất lỏng. So the soluble fiber is good for those who like to drink sweet drinks, okay? A lot of sugars. Those who eat fatty food, okay, fried one, a lot of cholesterol, alright? So with soluble fiber, with a sponge in your body, so when you eat those food, the sponge will absorb the fat, the salt, the sugar, to prevent them from being absorbed into your body too much. Và cái chất xơ hòa tan này nó sẽ rất là tốt đối với những người tiêu thụ nhiều đường nè, nhiều muối và nhiều mỡ, nhiều dầu. Tại vì khi mà như vậy mình tiêu thụ như vậy thì cái miếng cái chất xơ hòa tan đó nó sẽ hấp thụ hết tất cả những cái chất đó, nó tránh cái trường hợp cái chất đó nó thấm ngược vào trong cơ thể mình. Okay, so ladies and gentlemen, after you have cleansed your body, because the gastrointestinal tract is the biggest detoxification organ compared to your lung, compared to your liver, compared to your kidney. It's the biggest detoxification organs. So if you can cleanse this part of your body will then have a chemical rest. So you will feel more refreshed and energetic and less health problem. Mọi người hãy nên nhớ rằng hệ đường ruột là cơ quan thanh lọc lớn nhất của cơ thể. Khi mà mình so sánh với những cơ quan khác như là thận, là gan, là phổi, chỉ cần mình thanh lọc được cái hệ đường ruột trước tiên thôi thì mình đã có một cái cơ thể rất là khỏe mạnh và tràn đầy năng lượng. So what you need to do is, again, this product is also in powder form, a sachet of 4 gram. Okay, 4 gram is very little. Last time, this product, one stick, 8 grams. But lately, because of some rules and regulations, now the product is only 4 gram. So, therefore, you need to take more. Either you take 2 packets at a time, or you take it more frequently. Như thế này, một lần nữa sản phẩm này cũng rất là tiện dụng vì nó dạng bột. Một gói hồi xưa là 8 gram nhưng bây giờ là 4 gram. Thì có một số thay đổi về quy định cho nên người ta mới thay đổi bao bì mà như vậy. Cho nên là khi mà mình mua cái sản phẩm mà 4 gram á thì nhiều khi cũng không đủ, mình có thể mỗi lần mình uống 2 gói. So every day the expert recommend us to have at least 30 grams of fiber. And if you are not a vegetarian or a fruits and vegetable lovers, the regular diet probably give you only about 10 grams of fiber. Theo nghiên cứu cho thấy cơ thể chúng ta cần đến 30 gram chất xơ mỗi ngày. Nếu mà mình không phải là cái người thích ăn trái cây và thích ăn rau thì trung bình mình chỉ có được 10 gram thôi. So if you want to ask my opinion, I recommend you to take at least 3 small packets every day, 3 to 6, depending on your personal needs. Anh ấy đề nghị rằng là đối với bình thường thì mỗi người hãy dùng đến từ 3 đến 6 gói tùy theo cái nhu cầu của mình. Okay, after you have cleansed your body, alright, it is the best time for you to further improve your health. Okay, therefore in Malaysia, what we recommend and what most of our consumers do is, after they have cleansed and detoxed their body, they will then supplement their body with life enzymes to improve the metabolism. Vì vậy, Organic đó là cái bước đầu tiên để mình thanh lọc cái luồng ruột và để đến những cái bước tiếp theo sử dụng những sản phẩm khác. Cho nên ở Malaysia, mọi người đề nghị rằng là hãy dùng Organic trước, sau đó dùng enzyme. So how does it taste like? Again, fiber is tasteless, no taste. Okay, so don't expect it to be delicious. Cho nên như một điều là anh ấy muốn nói rõ như thế này, dĩ nhiên là rau là không mùi không vị rồi, cho nên là mọi người đừng có hy vọng là sản phẩm này ăn ngon giống như là blueberry vậy. Okay,
For those who attended my talk yesterday, I'm sure you still remember that I told you to dilute live enzyme with warm water. Nếu mà các anh chị có tham gia lớp ngày hôm qua mà anh ấy nói về enzyme thì anh ấy nhắc lại là hôm qua enzyme anh ấy có đề cập đến là dùng với nước ấm. But for fiber, alright, do not use warm water or hot water. You just need to use water like this. Okay, not necessarily from the fridge. Just use room temperature water. Đối với organic thì đừng có dùng nước ấm hoặc là nước nóng, cứ dùng nước bình thường. Cái nước từ tủ lạnh cũng được và tốt nhất là đối với nhiệt độ phòng. Because when you use warm water or hot water, right, the fiber will expand very fast. So eventually it will become a jelly. Vì mình dùng nước ấm và nước nóng thì cái xơ nó trở nên nó sẽ nở ra rất là nhanh rồi. Nó giống như dạng là rau câu vậy. Yes. So after you dilute with the normal water, so just drink it directly. Okay? Sau khi mình pha với nước và mình đừng chờ đợi gì hết, mình uống liền. Alright? Để khoảng 10 phút nữa thành rau câu. Anh thử rồi hả? Đúng rồi. They all try before that. It's true, it's very true. Very true, huh? After 10 minutes, become jelly. Yes. Become jelly. So you have to drink it fast. Don't let it build. Phải uống rất là nhanh. Anh bỏ uống vô anh đấy. Nó học cái gì gói. Oh, yeah, you mentioned he put the vegetable powder with the instant noodle. With the? Instant noodle. With the instant noodle. Why do you want to do that? Why do you want to do that? Yesterday he put the enzyme in the hot pot soup. Now Okay. today put organic in noodles. Wow. Why do you want to do that? That is not vegetable that you can add into instant noodles. Alright, the reason why it expands fast, because as mentioned earlier, this product is also formulated with seed fiber. The seed fiber can expand up to 30 times after mixing with water. Okay, that's why our product works very effective. Tại sao cái sản phẩm có thể nở ra lớn nhanh như vậy? Tại vì bên trong hàm chứa cái chất xơ từ hạt và chất xơ từ hạt có thể nở lớn hơn kích thước ban đầu nó đến 30 lần. 30 lần. So remember, next time. No, it's okay. I got what you mean. You are afraid that your stomach will burst. No. He said that also if they drink like that is become full already, no need to eat anymore. Okay, in a way, it's good for those who want to control their weight. Okay, control their intake. Today, honestly, we are eating too much. Okay, too much from what we're supposed to eat. We are not eating according to the need of our body. We are eating according to the need of our mouth. Yeah. Hiện nay thì chúng ta ăn có thể nói là ăn quá nhiều và không phải là ăn theo nhu cầu cơ thể nữa, ăn vì chúng ta cảm thấy thèm ăn và muốn ăn. That's why we recommend people to take organic vegetable powder before food, before your lunch or your dinner, so that you have something that protect your stomach first. So it helps you to absorb the fat, the salt, the sugar. So you become healthy. Your meal become healthy. If you go to Western buffet or Western food, they usually serve you with starter soups, then salad. All right, to stuff your stomach. That is a healthier way of consuming a diet. Đồng ý với như anh thấy anh nói thì anh nói là ăn vô rất là no đúng không? Cho nên anh ấy nói đúng, cái sản phẩm này có thể giúp cho những người muốn kiểm soát những gì mình ăn vô. Một cái bí quyết là có thể dùng cái organic này trước khi mình ăn để làm gì, để nó có vào cơ thể mình trước. Khi mà mình ăn dầu mỡ nó sẽ hấp thụ liền dầu mỡ và chất độc từ thực phẩm sau đó. Một cái điều lý do giống như là chúng ta đi ăn ở nhà hàng món phương Tây chẳng hạn, trước khi mình ăn món chính thì mình ăn súp, ăn nước để sao để nó có sự chuẩn bị cho cái bao tử của mình để hấp thụ thức ăn tốt hơn. Okay, so I just want to recap on what I have shared about organic vegetable powders to provide a few simple guidelines for you to remember.
Vì vậy anh ấy sẽ tóm tắt những gì anh ấy nói để cho mọi người có cái sườn dàn ý về sản phẩm này. Alright, when you speak to your customer sharing this product, the first question you should ask is, how many do you eat vegetables? How many vegetables do you eat? If their answer is yes, ask them, do you eat seed fibers? And the next question you should ask is, are all the fruits and vegetables you eat are organic? Alright? If the answer is no, then you should consider this simple formulation for you to enjoy more than 100 types of fruits, vegetables, seaweed, and seed fibers all in one. And most importantly, it is pure, organic, and natural. Alright? So, to share with your customer about the benefit of the products, just remember, this insoluble fiber cleanse the colon, help you to detox, chemical rest, so that you don't get too much of chemical in your body and damage your health. Alright? And the soluble fibers helps those who have chronic diseases, hypertension, high cholesterol, diabetic, to prevent them of absorbing too much of this thing into their body. Too long, eh? Sorry. Okay. I think this one we go step by step so they can write down because try to write down. Okay. Okay, go back first. Điều đầu tiên, The introduction part, ask your customer, do they eat seed fiber? điều đầu tiên là hãy hỏi những người tiềm năng của mình rằng là họ có bao giờ nghe đến và ăn cái chất xơ từ hạt chưa? Okay, because when you ask this question, I'm quite certain that most of the answer that you get is a no, right? Vì khi mà mình hỏi câu hỏi này thì hầu hết hoặc là chắc chắn rằng họ sẽ chưa trả lời là chưa. The second question that you should ask the customer is, I'm sure you eat a lot of fruits and vegetables, but are the fruits and vegetables that you eat are clean, not contaminated with chemicals? Câu hỏi thứ hai quan trọng đó là tôi chắc chắn rằng là bạn có ăn trái cây và rau, nhưng mà bạn có chắc chắn rằng những cái thực phẩm đó hoàn toàn sạch sẽ và không chứa chất hóa học hay không? Okay, so from there you can start introducing the products. Và từ hai câu hỏi đó mình có thể bắt đầu giới thiệu sản phẩm được rồi. So organic vegetable powder has two precious components. One is insoluble fiber and the other one is soluble fiber. Trong sản phẩm bột rau có hai thành tố chính, đó chính là chất xơ hòa tan và chất xơ không hòa tan. So just remember the scoring pad and the sponge. Và hãy nhớ đến, đơn giản để nhớ, hãy nhớ rằng cái miếng chà nồi và cái miếng tạo bọt để rửa chén. So one help you to scratch out all the dirty things, the chemicals in your gastrointestinal tract, helps detoxification. Một cái đó là chất xơ không hòa tan giúp lau sạch những cái những cái chất độc, những cái chất mà còn tồn đọng trong bao tử, cũng giống như miếng trà nồi màu xanh của mình, để lau những gì còn lại. So the other one is absorb the salt, sugar, fat, cholesterol from your food. Cái loại thứ hai dùng để hấp thụ những cái giống như là đường nè, mỡ nè, dầu, rồi ngay cả Fat, cholesterol. cholesterol nữa. So regular consumption of organic vegetable powder will be beneficial, will be good to those who have hypertension, diabetic, high cholesterol problem. Cho nên sản phẩm này sẽ rất là tốt cho những người bị bệnh tim mạch, những người bị bệnh cao, cái cholesterol trong máu cao, hoặc là huyết áp cao. So to consume the product is simple, 3 times a day, before your breakfast, before your lunch, and before your dinner. Dilute in room temperature water. Don't leave it, don't hold on, just drink it straight away. Cho nên rất là đơn giản, hãy uống organic trước mỗi bữa ăn của mình, buổi sáng, buổi trưa và buổi chiều, bằng nước thông thường, và mình cứ vậy mà mình uống thôi. Okay, so I think that is all. Any question? Mọi người có câu hỏi về sản phẩm hay không? Fei Hong look very hungry now. Yeah. I think about
Sorry, I think about it. Organic của mình đó là có thể tăng cường cái lợi khuẩn Lợi khuẩn trong cơ thể. là thức ăn hay là thức ăn cho lợi khuẩn hay là cái He asked about if our vegetable is helpful to increase the useful bacteria in our body. Yes, definitely, because fiber is the food to the good bacteria. Chắc Okay? chắn tại vì chất xơ là thật ra cũng là thức ăn của cái con vi khuẩn đó. On the other hand, the bad bacteria actually grow on sugar. Và một cái sự hợp khác đó là những cái con vi khuẩn có hại là nó phát triển trên những cái đường đó. So if you eat a lot of starch, things like rice, flour, bread, potatoes, you'll find that you tend to fart. Cho nên là khi mà thực tế là khi mà mình ăn những cái thực phẩm nhiều như là tinh bột nè, khoai nè, rồi gạo nè, mình sẽ có cái hiện tượng là bị xì hơi. Because starchy food promotes the growth of bad bacteria. The good one, they have to live on fiber. Vì những cái tinh bột là cái nguồn phát triển cho những con vi khuẩn có hại. Và trong khi đó thì cái con vi khuẩn có lợi thì nó lại sinh sống và nó phát triển nếu mà mình cung cấp nhiều chất xơ. Okay. One last question. Về số lượng, cái liều lượng uống Yeah. đối với mỗi người. He asked about intake, so I said that on the packaging. Liều lượng anh có thể đọc ở trên bao bì rất là rõ. một người có thể dùng bao lâu và dùng như thế nào, dùng bao lâu kéo dài hay là liên tục rồi hay là dùng có thể. He asked that whether should consume it in how long, forever or Use forever. some period of time or something like that. Okay. If the consumer doesn't have a serious problem, all these are health food. So I would highly recommend to take it on regular basis. For healthy people, just pick one or two health food that is really suitable to you, alright, and consume it on regular basis. If consumer can spend one packet of cigarettes every day, I don't see why can't they spend on probably 2 packets of organic and 2 packets of live enzyme every day. Anh ấy nói rằng theo cái nhu cầu cơ thể hãy dùng nó trong một cái nhu cầu bình thường hàng ngày, và có một điều chắc chắn rằng có rất là nhiều người họ có thể mua hút một gói thuốc mỗi ngày. Tại sao mình không có một cái chi phí để mà mình mua những cái sản phẩm này để mình dùng mỗi ngày? So this is not a drug, this is not a medicine. Okay? When your consumer or your customer is having health problem, you may consider to increase the consumption, okay, as a treatment. But I do not encourage you taking this product just as a treatment. We should take supplements before we get sick. Như thế này thì cái sản phẩm này khi mà người ta có một cái bệnh đó, người ta có thể dùng thường xuyên hơn, nhưng điều chắc chắn đây không phải là thuốc chữa bệnh. Đây là không phải là để thay thế thuốc chữa bệnh. Đây Okay. không phải là thuốc. Nhưng mà mình hãy dùng thực phẩm chức năng trong một cái nhu cầu bình thường và hàng ngày, và đừng đợi đến khi bệnh rồi thì mình mới đi uống thuốc và uống nhiều hơn. For the children, how old can start using? Same as enzyme, 1 year and above. Okay? 1 year old and above. And the children consumption is usually half of the adult consumption. If I recommend 3 to adult, so for children, you may start with 2 packets. So 1 before breakfast and 1 before dinner. Okay? Sau 1 tuổi có thể dùng, và cái liều lượng có thể là 1/2 của người lớn. Nếu mà trẻ con từ 1 đến 3 tuổi thì có thể nói là mình có thể dùng 2 gói, một gói buổi sáng và một gói buổi chiều. Alright, I think that's enough. Everyone looks tired, exhausted. If you have questions, you can ask on a private basis. We should now dismiss for lunch. Yes, hungry.
Tại vì ở trong cái sản phẩm mình nó đã là dùng cho người trưởng thành, nên cho nên là hôm nay nói là em của lòng coi là cái gì nhiều trưởng thành. On the packaging, he said that only say about the adults, not about children. How about children? How about the intake for children on the One packaging? packet. Like inside? He said that All products. We mentioned about the children intake on the packaging. Okay, I explained the rationale to you. All these products are originally designed for adults. That's why on the packaging, based on each country regulations, the recommendation is based on adults' recommendation. You will not see children recommendation most of the time, unless it's a children's supplement. Có một cái quy tắc như thế này trong những cái sản phẩm này, đó là sản phẩm được thiết kế và tạo ra dành cho người lớn, cho nên là trên sản phẩm người ta sẽ nói đến cái liều lượng dành cho người lớn, và sản phẩm này đi khắp tất cả các quốc gia và tùy thuộc vào luật lệ các quốc gia và nhu cầu của quốc gia khác nhau. Chỉ có sản phẩm mà thực phẩm dinh dưỡng, thực phẩm chức năng dành cho trẻ con thì mới nhắc đến trẻ con. But practically, we as nutritionists, we know how to apply the products. We know that this product is suitable. It says that it is not stated on the packaging. So we will educate our members based on nutritionist experience and knowledge on the product. Nhưng mà là một chuyên gia về dinh dưỡng, anh ấy biết rằng cái liều lượng nào là phù hợp và như thế nào phù hợp với từng hoàn cảnh, và những cái lời khuyên của mình và những cái lời tư vấn của mình dựa trên những cái kinh nghiệm và những cái kiến thức của những cái chuyên gia dinh dưỡng cho mọi người đừng có lo, chứ không phải là phải ở trên bao bì. Alright, hungry man is the fierce man. Hungry man is the fierce man. So I do not want to make Fei Hong become a fierce man. So we now go for lunch, and please come back at, now the time is what time? 12:30. So that you can start to Please come back at 2 p.m. Thank you very much and see you later. Thank 2 giờ you. quay trở lại, 2 giờ mình đi trở lại với 4 giờ. Bây giờ 12 giờ 40 phút. Mọi người dùng cơm.